Xin chào tất cả mọi người, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Và mình là Phạm Tăng Cường. Hiện tại mình đang ở tỉnh Chanthaburi. Trong tiếng Thái, Chantha nghĩa là ánh trăng, còn Buri là thành phố. Vì vậy, Chanthaburi được gọi là thành phố của ánh trăng. Vùng đất bình yên này nằm cách thủ đô Bangkok khoảng 250 km về hướng đông nam, giáp biên giới với Campuchia. Cuối thế kỷ thứ 18, khi phải lẩn tránh sự truy đuổi gắt gao của quân Tây Sơn, Nguyễn Ánh, vị chúa Nguyễn trẻ tuổi, sau này trở thành hoàng đế Gia Long, đã cùng đoàn tùy tùng tìm đến Chanthaburi để lánh nạn. Tại đây, với sự hậu thuẫn của vua Sim là Rama I, ông đã đồn trú binh lính, huấn luyện quân đội và đóng thuyền, chuẩn bị cho hành trình phục quốc, mở ra triều Nguyễn sau này. Và trong tập vlog ngày hôm nay, mình sẽ đưa các bạn đến thăm nhà thờ Công giáo lớn nhất Thái Lan, được xây dựng bởi cộng đồng người Việt vào đầu thế kỷ thứ 20. Chúng ta sẽ cùng chạy trên cung đường được mệnh danh là con đường ven biển đẹp nhất Thái Lan, đồng thời thưởng thức những món ăn đặc sắc mới lạ của vùng Đông Nam Thái Lan này. Trước khi bắt đầu hành trình, mời các bạn ấn like và đăng ký kênh để nhiều người biết đến hơn, cũng như tiếp thêm động lực để mình làm thêm nhiều vlog thú vị khác. Hiện tại thì mình đang ngồi ở trong một quán ăn để chuẩn bị ăn trưa. Thì không biết quán này nó có ngon không, nhưng mà mình thấy đa số là nhân viên là nhiều hơn khách. Mà nó có cách cái chỗ bến xe Chanthaburi chỉ có 900 m thôi, thì khá là gần. Thì một lát nữa khi đồ ăn ra thì mình sẽ review cho các bạn xem nhé. Mình có gọi một cái đĩa thịt gà rang với lại một cái bát cơm trắng để ăn cơm. Ở đây cái lát thịt gà người ta thấy rất là mỏng, trong này là 2 lát này, rất là mỏng. Nó mỏng giống như một cái lát thịt heo vậy. Ai mà nhìn sơ qua không biết thì tưởng nó là thịt heo. Thì Chanthaburi là một cái tỉnh nằm ở phía đông nam của Thái Lan. Thì nên cái khẩu vị nó cũng sẽ khác những cái món ở phía đông bắc của Thái Lan mà trước đây mình đã đi. Thì thịt gà ở đây người ta làm khá là vừa ăn, không có bị mặn. Bình thường thì mình kho thịt gà mình sẽ cho nghệ vào, nhưng mình không thấy ở đây nó có nghệ. Người ta kho xong kho với mắm, mình nghe cái mùi mắm, và người ta rắc cái hành phi giả nhuyễn ra ở đây cho nó thơm. Và người ta có trang trí bằng một cái cọng ngò. Thì người Thái thì người ta không có ăn rau nhiều, thì người ta cho thêm vài cái lát dưa leo ở đây nữa. Ngoài cái món cơm để mình ăn cho no thì mình có gọi thêm một cái gỏi cá để mình ăn chơi và thưởng thức cái món đặc sản ở tại vùng Đông Nam Thái Lan. Thì gỏi cá ở đây thì mình thấy sơ qua cũng hơi giống cái gỏi cá của Việt Nam mình. Thì người ta có cho thêm một cái chén nước mắm, gọi là nước chấm đây. Không biết cái này ăn sao. Ok. Ở đây người Thái thì người ta không có ăn đũa, người ta ăn muỗng với lại thìa. Thì nếu mà ai mà ăn đũa thì phải hỏi họ thì người ta mới cho đũa. Mình sẽ xúc một cái vào đây để mình rưới vào đây nha. Không biết cá này có gì, chắc cá biển. Tại vì Chanthaburi thì là một cái tỉnh nằm sát với biển, hơi cay. Có cái lá bạc hà này nè, đây rất là thơm. Nhìn cái chén nước chấm rất là ngon. Trong đây thì người ta có đậu phụng giả nhuyễn nè, có ớt, có đường, ăn nó có một tí cay, một tí ngọt. Còn cái gỏi này người ta thái rau ra, có hành tím trong này đang rất là thơm, có sả nữa. Cái gỏi cá này thì ăn nó cũng giống gỏi cá Việt Nam, thì trước khi ăn thì mình rưới cái nước chấm này. Ngon quá, tuyệt vời.
Đã. Khi đặt chân tới quán cà phê này thì mình đã lưỡng lự, có vẻ không muốn vô, nhưng mà nhìn bên trong thì có vài người khách nước ngoài nên mình quyết định đi vào. Thì khi mà vào bên trong thì mình thấy không gian nội thất rất là sạch sẽ, đẹp và không gian rất là rộng. Cà phê ở đây rất là ngon. Người ta có cho một cái ly đường này. Đường này là đường vàng, người ta bỏ vô một cái ly uống rượu, rất là dễ thương. Không gian của quán cà phê này mình thấy là nó giống với một cái quán bia, một cái quán bar bán vào buổi tối hơn là một cái quán cà phê. Cách đây tròn 200 năm, vào năm 1825 thì vua Minh Mạng có ban hành một vụ lệnh cấm hoạt động Thiên Chúa giáo ở tại Việt Nam. Thì những người theo cái đạo này đã di cư sang Simla, tức là Thái Lan bây giờ, và họ đã sinh sống và lập một cái ngôi làng ở tại tỉnh Chanthaburi. Và sau đó vào năm 1896 người ta bắt đầu xây dựng một cái nhà thờ có tên là nhà thờ Đức Mẹ Vô Nhiễm Nguyên Tội, và hoàn thành nó vào năm 1909, tức là 13 năm. Mình sẽ nói về cái tên Đức Mẹ Vô Nhiễm Nguyên Tội. Thì đối với những cái người mà ngoại đạo như mình ấy, thì nghe nó rất là dài và khó nhớ, nhưng mà chúng ta hãy từ từ tìm hiểu từng từ ngữ ở trong cái tên nó. Đức Mẹ tức là Đức Mẹ Maria, vô nhiễm tức là không bị tiêm nhiễm, vô tức là không, nhiễm trong nhiễm khuẩn, nhiễm bẩn, nhiễm bệnh. Còn nguyên tội tức là cái tội lỗi đầu tiên của loài người, đó là cái tội ăn trái cấm của Adam và Eva khi không nghe lời dạy của Chúa Trời và bị một con rắn xúi dục ăn trái cấm ở trong vườn địa đàng. Thì Đức Mẹ Vô Nhiễm Nguyên Tội có nghĩa là Đức Mẹ Maria không bị vái nhiễm những cái tội lỗi giống như những người bình thường, thì đó mới là một người đủ đức hạnh để sinh ra một cái đấng cứu thế, đó là Chúa Giêsu. Sometimes you might need a helping hand, just like iron sharpens iron, making me stronger, calling me higher. When we come together, just like iron sharpens iron, making us stronger, calling us higher. When we're high. Hiện tại thì nhà thờ đang đóng cửa. Thì bây giờ là 3 giờ 36 phút chiều thứ Bảy, thì người ta không có hoạt động nữa. Thì ngày mai người ta sẽ mở cửa nhà thờ vào lúc 11 giờ trưa. Nếu các bạn nào muốn tham quan bên trong nhà thờ thì cũng lưu ý cái thời gian người ta mở cửa nhé. Nếu ngày mai mình có thời gian thì mình sẽ quay lại để quay bên trong cho các bạn xem. Thì mình xem một số hình ảnh tư liệu ấy, thì mình thấy bên trong cũng rất là đẹp. Bên trong có một cái rất là đặc biệt, đó là cái tượng của Đức Mẹ được khảm 20.000 viên đá quý. Tại vì Chanthaburi là một cái vùng đất nổi tiếng với cái việc buôn bán và khai thác đá quý và kim cương. Xung quanh nhà thờ thì có một số người đang xịt rửa và quét dọn cái lối đi. Bây giờ trời nó nổi gió và mây đen kéo về nè, và thì lát nữa có thể là sẽ có mưa. Thì mấy hôm trước mình có ở Bangkok thì buổi chiều nó cũng hay mưa lắm.
Đây là Chanthaburi, một cái khu phố cổ ở tại Chanthaburi, cách cái nhà thờ mà Đức Mẹ Vô Nhiễm Nguyên Tội rất là gần. Các bạn có thể đi bộ qua đây được hoặc là đi xe máy. Theo mình quan sát thấy thì cái khu phố này khá là giống Hội An, nhưng mà nó khá là nhỏ. Nó chỉ có một cái con đường chính từ phía trên đi kế xuống phía dưới khoảng tầm 1-2 cây số gì đó.ครับ. Những ngôi nhà ở đây vẫn còn giữ được vẻ cổ kính của ngày xưa. Người ta không có xây nhà quá cao. Đa số các nhà ở đây đều khoảng là tầm 2 tầng trở xuống thôi. Có một cái đoạn phía dưới này thì người ta làm xây cao, tức là người ta mới xây. Nhưng mà ngược lại cái đoạn phía bên này mình mới đi bộ tới đó, thì từ đây tới đầu bên kia khoảng 1 cây số thôi, thì người ta chỉ làm những cái nhà gỗ hoặc là những cái nhà xây khoảng tầm 2 tầng. Cái con phố này thì được cái khúc trên kia thì có một vài hàng quán hoặc là quán cà phê, hơi đông đúc một xíu, người ta còn mở cửa. Nhưng mà cái đoạn dưới đây người ta đóng cửa, người ta không có kinh doanh, đóng cửa rất là nhiều. Cái con phố này mình thấy khá là cũ kỹ, đúng là cái tên là phố cổ. Tường gạch hai bên thì rong rêu nó bám đầy, nhìn nó rất là cũ kỹ. Phía sau lưng mình có một quán cà phê cũng rất là đẹp, mình sẽ vô mình gọi cái gì đó để uống nhé. Đây là cái quán ăn tối của mình nè. Đây là con đường đi thẳng ra đó sẽ ra được cái nhà thờ Đức Mẹ. Bên này là bờ sông Chanthaburi. Bên kia là cái phố đi bộ nó nằm ở bên kia đấy. Đó. Ở những nơi có cái con sông như thế này thì hai bên bờ sông sẽ rất là nhiều quán. Ví dụ như ở Kanchanaburi, ở trên cái bờ sông Khoai ấy, hai bên đều quán xá. Buổi tối người ta bật đèn sáng trưng à. Nhưng mà ở đây thì khác, mình thấy khá là ít khách nên có vài quán mở cửa. Và việc đi tìm cái quán ăn tối, ăn trưa với mình là cũng hơi vất vả đấy. Trước khi vô cái quán này thì mình cũng đã qua bên kia và có vô một cái quán khác. Nhưng mà cái không gian trong quán thì nó cũng sát bờ sông. Nhưng mà mấy cái bàn sát bờ sông thì người ta ngồi hết rồi, có 3 cái bàn thôi. Mà cái đèn trong quán thì người ta thắp nó hơi mờ mờ, nên mình không có cái cảm giác mà mình muốn ăn, muốn ngồi ở quán đó. Nên mình xin phép mình đi ra, mình tìm cái quán này. Đây là cái món sôm tằm, tôm và mực. Thì như mình giới thiệu ở tập vlog và food tour ở tại Thái Lan, thì món sôm tằm này bắt nguồn từ vùng Đông Bắc của Thái Lan, là món ăn của văn hóa người Ai Sản. Thì người ta mang từ vùng Đông Bắc tới vùng trung tâm Thái Lan ở Bangkok trong cái đợt mà người ta xuống, người ta đi tìm việc làm. Thì đây là một cái biến tấu của món sôm tằm. Tại vì sôm tằm mà nguyên gốc của nó chỉ có là đu đủ và tôm khô thôi. Nhưng mà sau này người ta biến tấu để nó phù hợp với khẩu vị của dân thành thị. Thì mình có sôm tằm là trái cây, sôm tằm hải sản, sôm tằm tôm, sôm tằm mực. Tôm rất là tươi, ăn rất là giòn. Người ta có thêm ớt khô trong này nữa để nó hơi cay.
Mình thử miếng mực nè. Mực này là người ta mực hấp. Nó có vẻ người ta hấp không có kỹ lắm. Bình thường nếu mà mình hấp mực mình dùng bia hoặc nước dừa ấy, thì nó sẽ ngọt nước hơn, nhưng mà mình ăn cái mực này nó không có cảm giác cái vị ngọt ở trong. Thử miếng cà chua nào. Cái đĩa này á mang tiếng là gỏi đu đủ, nhưng mà thật chất là toàn tôm với mực không ạ. Đu đủ rất là ít không. Có trái này giống trái cà hay trái sung gì của mình nè. Ăn hơi chua chua, có một xíu vị đắng ở trong nữa, chắc là sung. Đây là một cái đĩa thịt bò nướng, mình gọi ra để ăn kèm với xôi. Đây là xôi nè, người ta bỏ vô trong cái hộp này. Đó, miếng thịt bò này. Ngon quá. Thịt bò này người ta nướng theo kiểu là medium chứ không phải là nướng chín, nó hơi tái tái. Ăn nó còn hơi dai dai, nó còn có một tí là vị ngọt của cái thịt bò tươi ấy. Ngon. Người Thái họ ăn ít rau lắm, nên một đĩa thịt bò này người ta cho có hai cái lát, hai cái cọng rau salad nè, còn lại mấy cái rau ít lắm. Đó. Để ăn với xôi nè. Xôi này người ta bỏ vô đây rất là hay. Ví dụ như không ăn nữa mình đậy lại cho nó nóng. Để là lát ăn tiếp. Chào các bạn buổi sáng. Hôm nay thời tiết có vẻ không thuận lợi lắm, thì mình định dẫn các bạn đi tham quan xung quanh cái khu vực Chanthaburi, nhưng mà có vẻ là kế hoạch sẽ thay đổi. Đây là cái chỗ khách sạn mình ở này, các bạn thấy không? Hồi trước đang mưa nè, mưa từ sáng tới giờ. Bây giờ là 8 giờ sáng, 7 giờ 56 phút. Sáng nay mình sẽ ăn một cái món rất là đặc biệt, đó là mì cua. Nhưng mà ngoài cua ra thì trong này còn có tôm tích với lại tôm nữa, khá là ngon. Nước ngọt ngọt chua chua cay cay. Cái này là không phải là cua mà là ghẹ.หอมเนี่ยบอกให้ซื้อของไทยชอบซื้อแต่ของนี่มาอย่างเดียวเลยทุกปีเลยนี่ใช้เป็นปีเลยไทยอะไร Rồi cho cái đĩa là bỏ vỏ.
Gẹ này không được tươi lắm. Mình ăn không thấy cái vị ngọt của nó. Thử cái con tôm tít nè, ở ngoài Bắc gọi là con bề bề. Ngon. Một tô thế này thì người ta cho 2 cái càng ghẹ, 2 con bề bề, 1 con tôm, với lại một cái lắc mực, với lại bỏ một ít rau cải trong này nữa. Rất là ngon. Trời mưa nữa, ngay ăn một cái món ăn mà nóng nóng cay cay này rất là hợp. Ăn thử lắc mực xem để có tươi không này. Giòn, tươi lắm. Nói chung là Chanthaburi là một cái tỉnh là có biển nên hải sản nó tương đối nó tươi. Thì có cái ghẹ này thì chắc người ta để đông lạnh nên nó không được tươi cho lắm, nhưng mà ăn cũng được. Mình ăn xong cái tô này thì cảm giác cái vị của nó cay nhưng mà hơi ngọt đối với mình. Ngoài cái món mì ở trong này thì người ta có một cái đĩa này, bán đồ trắng miệng. Đó, có khô cánh này. Bây giờ mình sẽ ăn thử một cái chén trong này có cái gì nhé. Có 2 cái luôn. Cái này là giống như kiểu đông xương của mình đó. Đây là kiểu như một cái bánh, người ta có cái bột đổ bột vô cho nó đông ở dưới, và bên trên thì người ta đổ thêm nước cốt dừa vô nên ăn thì nó có vị ngọt và lẫn vị béo. ตั้งแต่ตี 4 รอว่าฝนจะหยุดไม่หยุดไม่เอาเว้ยไม่มีมาไอ้เปาขายได้100 กว่าบาทเองซาลาเปาอ่ะ Quán cà phê này rất là dễ thương. Cô còn có tranh treo tường và một cái bàn giống như bàn design để người ta bỏ những cái đĩa than ngày xưa, người ta vô người ta mở nhạc rất là du dương. Quán cà phê này rất là rộng, người ta có một cái lối đi ra phía sau sát với bờ sông như thế này, và đứng bên bờ sông bên này thì có thể nhìn thấy cái nhà thờ Đức Mẹ hôm qua mình đã dẫn các bạn đi đó. Quán cà phê rất là ấm cúng, rất là thích hợp trong một cái buổi sáng trời mưa như thế này. Vô đây mình vừa uống một ly cappuccino, vừa nghe những cái bản nhạc jazz mà anh chủ mở bằng cái đĩa than. Thì có một điều là cái ly cà phê này người ta vẽ cái hình nó hơi xấu. Bây giờ mình đang ở trước cái nhà thờ Đức Mẹ vô nhiễm nguyên tội, và mình sẽ vô bên trong để quay cho các bạn xem nhé. Mình sẽ không đi vô bằng cửa chính mà sẽ đi vô bằng cái cửa hông bên này. Trước khi vô trong cái cổng nhà thờ này ấy, thì người ta có cái bản nội quy bên này. Giống như vô trong những cái chùa mà trước đây mình đã giới thiệu tới cho các bạn, thì vô trong này thì phải mặc đồ lịch sự nhé, không có mặc đồ váy ngắn hay là áo hai dây hết. Và cái bạn nhân viên lúc nãy nè, các bạn mà tình nguyện viên đây thì vẫn nhắc nhở mình đấy, thì mình có thể vô quay phim chụp hình nhưng mà không được đưa cái mặt vô mình selfie,
nó là người ta không đồng ý. Thì vừa rồi mình đã quay cho các bạn xem bên trong của nhà thờ Đức Mẹ Vô Nhiễm Nguyên Tội. Thì cái nhà thờ này được xây theo lối kiến trúc Gothic. Đây là một cái kiểu kiến trúc của người Pháp, và mình có thể bắt gặp được cái lối kiến trúc Gothic này ở một số cái nhà thờ nổi tiếng ở tại Việt Nam, giống như nhà thờ lớn ở Hà Nội hay là nhà thờ Đức Bà ở Sài Gòn. Thì lối kiến trúc Gothic này nó sẽ có một cái phôn chung là cái vòm mái rất là cao và có những cái ô kính rất là nhiều màu. Thì mình xin được nói một chút về Thiên Chúa giáo. Thiên Chúa giáo còn được gọi là Kitô hoặc là Cơ Đốc giáo. Thì đây là tôn giáo có số lượng người tham gia đông đảo nhất ở trên toàn thế giới. Thì đạo Kitô từ Kitô là bắt nguồn từ tiếng Latin, tức là Kitos, thì mình dịch ra là gọi là Kitô theo tiếng Việt mình. Và cái Cơ Đốc là dịch theo chữ là Hán Nôm thì người ta viết những cái từ mà tiếng Anh, ví dụ Kitô thì người ta có cái chữ Hán tương tự, thì mình đọc qua tiếng Hán Nôm là Cơ Đốc. Và cái đạo Kitô sẽ có những cái nhánh chính là cái đạo Công giáo, đạo Tin Lành và Chính thống giáo. Thì có một số người ta nói là tôi theo Công giáo, có một số người gọi là tôi theo đạo Tin Lành. Thì nếu mà các bạn nhìn vô cái nhà thờ như thế này thì nhiều khi các bạn cũng không biết là cái nhà thờ này thuộc là đạo Công giáo hay là đạo Tin Lành. Thì thứ nhất, cái từ nhà thờ là nó sẽ chỉ dành cho những người mà thuộc của Công giáo thôi. Còn nếu mà nhà thờ và Tin Lành thì nó sẽ ghi là giáo hội Tin Lành hoặc là nhà thờ Tin Lành, nó ghi rõ cái chữ Tin Lành luôn. Và một cách để phân biệt giữa sự khác nhau giữa Công giáo và Tin Lành thì là cái cây thánh giá. Thì cây thánh giá của người Công giáo là có hình Chúa Giêsu được đóng đinh trên cột. Còn cái thánh giá của đạo Tin Lành thì là chỉ thờ một cái thánh giá đơn giản thôi. Tại vì người Tin Lành người ta quan niệm là Thiên Chúa đã được tái sinh rồi, nên không còn bị đóng đinh ở trên cột nữa. Vừa rồi các bạn có nghe thấy tiếng chuông không? Thì tiếng chuông ở tại nhà thờ nó có mang nhiều ý nghĩa. Nó có thể là mang là thông báo là sắp tới giờ chuẩn bị làm lễ, hoặc là thông báo cho người ta biết là hỏa hoạn hay là những cái vấn đề gì cấp bách đang xảy ra. Bây giờ trời đã tạnh mưa rồi, và trước cái sân nhà thờ thì cũng có vài người ta tới chụp hình. Hiện tại thì mình đang đi vào trong cái làng ở phía sau cái khu vực nhà thờ. Thì mình nghe nói ở đây thì có cộng đồng người Việt Nam sống, nhưng mà khi mình đi thì mình chả thấy cái vết tích nào của người Việt Nam hết. Thì chắc có lẽ là sau 200 năm thì cái người Việt di cư sang đây người ta đã bị Thái hóa, tức là đã trở thành một cái người Thái hoàn toàn. Tại vì người ta sẽ lấy vợ sinh con hoặc là lấy chồng, đổi họ sang họ Thái Lan luôn, nên hầu như là người ta đã trở thành hoàn toàn là người Thái rồi. Đây là một cái điểm ngắm cảnh mà con đường đi lên đây được mệnh danh là cung đường biển đẹp nhất ở tại Thái Lan. Phía trên cái chỗ điểm ngắm cảnh này hiện tại cũng đang có rất là nhiều người đi lên đây để người ta chụp hình. Hiện tại là khoảng là 1 giờ chiều.
Mặc dù được mệnh danh là cung đường biển đẹp nhất ở tại Thái Lan, nhưng mà theo mình là do thời tiết hôm nay khá là xấu, trời nó không có nắng, nó hơi âm u và nhiều mây, nên mình thấy nó cũng không được đẹp lắm. Thứ hai là con đường đi lên đây khá là nhỏ, thì các bạn phải đi chậm thôi nhé, không có đi nhanh, tại vì đi trên đường này rất là nhiều xe hơi. Cái Viewpoint ở Chanthaburi này mình thấy nó cũng bình thường, cũng không có gì đặc sắc hết. Bên kia thì đối diện cái Viewpoint ấy, thì bên kia đường người ta có bán quán cà phê, đồ ăn uống. Mình vừa mới từ chỗ trên Viewpoint nó chạy về thì gặp trời mưa, thì mình chạy về thẳng luôn chỗ khách sạn để mình lấy cái ba lô, mình check out từ khi sáng rồi. Thì may quá ngay chỗ khách sạn nó có một cái quán cơm bình dân thôi, quán cơm vịt, đang đói nữa, nhìn rất là ngon. Miếng vịt nè, người ta cho cái chén xì dầu để chấm. Ngon quá, đang đói nên ăn cái gì cũng thấy ngon hết. Mình nói họ bỏ thêm một cái trứng nữa, cái này như hột gà. Đã quá. Mai rồi, giờ còn đi chạy quần quần để kiếm quán nữa, nó đói. Giờ cũng 2:30 rồi. Thank you. Chị kia chỉ cho cái chén canh. Nay ăn trưa hơi trễ. Ăn xong thì mình phải chạy ra lại chỗ bến xe, thì mình bắt chuyến xe về lại Bangkok là lúc 4 giờ. Thì trước khi lên xe thì mình sẽ trả cái xe máy. Xe máy thì mình cũng thuê cái gần chỗ bến xe luôn. Sau khi trả xe máy xong thì mình đi bộ qua đây, mình ngồi mình uống cà phê, cách đó khoảng 70 mét thôi. Uống xong thì đi qua bên kia đường là đối diện là bến xe, rất là gần. Thì còn khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa thì xe mới bắt đầu xuất phát. Thì mình vẫn còn thời gian để thong thả nhâm nhi hết cái ly cà phê này. Mặc dầu chuyến đi tới Chanthaburi của mình lần này thời tiết nó không được đẹp lắm, nhưng mình thấy Chanthaburi là một điểm đáng đi, đáng để trải nghiệm. Nó không quá ồn ào, nó rất yên bình, con người rất là hiền hòa, rất là thân thiện. Tất cả các dịch vụ ăn uống rồi này kia người ta làm rất là ok, giá cả nó phải chăng, nó không quá đắt. Cảm ơn các bạn đã xem vlog tới đây, hãy nhớ bấm like và ấn nút đăng ký kênh nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những vlog tiếp theo.